Trời ơi, tại sao Đàm Vĩnh Hưng làm khó chị vậy? Tài khoản của em thì em sao kê chứ, sao kêu chị sao kê? Chị có tư cách gì mà chị sao kê vậy Đàm? Của ai người đó xài, không biết lòng ai, mắc mới gì kêu chị sao kê? Bây giờ bổn phận của em là em phải sao kê cho công chúng chứ, tại sao phải kêu chị Hằng sao kê vậy Đàm? Phải không? Trời ơi, người hiểu biết pháp luật ai đi sao kê tài sản, tài khoản của người khác nè. Trời ơi, nói gì mà nghe hại não dữ vậy Đàm? Của em phải bổn phận em phải sao kê cho bá tánh, cho công chúng biết đâu là thật đâu là hư. Chị Hằng đâu có bổn phận sao kê tài khoản của em. Và cái câu chuyện này là của em với ngân hàng, và sau này với công an, không phải của chị. Em đòi hột xoàn chị chiều em rồi, em muốn gì nữa? Đâu có ai mà biểu em làm cái gì kha quá sức của em đâu. Phải không em Đàm? Vĩnh biệt. Phải làm hết những gì có thể cho thiên hạ bá tánh, và đặc biệt là những người mà đam mê fan của em đó phải ngưỡng mộ em suốt đời nha. Chơi vậy không vui. Tự nhiên kiểu chị sao kê tài khoản của em, chị đâu có du duyên dữ gì Đàm. Phải không? Có ai người để sao kê chứ, làm sao chị sao kê tài khoản của em được? Em nghĩ sao mà em kêu chị sao kê? Và em muốn đánh tráo khái niệm đúng không? Chị chơi tới nhiêu đây là quá đẹp với em rồi. Chị có yêu cầu em cái gì mà nó quá xa, quá sang đâu. À, cái cuộc thi The Voice có không? Rồi đi quyên góp tiền công chúng có không? Một năm thu được bao nhiêu, chi được bao nhiêu? Làm gì nó rõ ràng chứ công chúng đi. Mình là người công chúng mà. Chị vì công chúng mà chị hy sinh hột xoàn cho em, thì em cũng vì công chúng em phải lấy lại danh dự của em chứ. Tại sao em để cho chị sỉ nhục em, chị chà đạp em sát đất vậy Đàm? Và chị lôi hết người yêu, người cũ, người mới của em ra chị chửi vậy Đàm? Chơi gì đâu có vui đâu. Em thông minh quá ha. Đồ hộp xoàn của chị nữa, chị cũng chiều luôn, chị có từ chối em đâu. Chơi đâu có bẩn bựa đâu Đàm. Nói được làm được nha. Và đặc biệt là em có đóng thuế không, thuế thu nhập của em bao nhiêu sau những cái hợp đồng mà em đi HK đó. Cái mà chị lôi được hợp đồng nào mà em chưa đóng thuế là em trúng bánh lớn luôn nha Đàm. Đa số tụi em khó hiểu lắm, hiểu được đến nhức đầu mà hại não vô cùng. Hình như tụi em thành thói quen nhất định rồi. Cố lên nha em, cố lên. Cố lên hết sức nha. Chúc mừng em nha Đàm. Cố lên hết sức chơi với chị chuyến này nha Đàm. Nếu không là thành Đàm Vĩnh Biệt và nhục lắm nha cưng. Mình đàn ông không chơi vậy nha. Ok.